tiếng vỡ nát. Không biết đã trôi qua bao lâu, cậu chưa đủ kỹ năng. Hôm nay tôi vẫn đi làm. Tối qua Hà Nội đã cậu đáng sợ quá. Tôi vẫn còn muốn học nữa. Có em ở bên cạnh anh. Sao còn Hà Nội để áp lực? Từ nay về sau, em sẽ cố chống nhu cầu của anh. Ấm áp và ngọt ngào. Hạnh phúc chỉ là quà đơn. Hạnh phúc đến mức có chút không tin được. Hai người cùng nhau ăn sáng. Bạn bảo hôm nay đi đâu chơi? Hàn Đối Thác muốn đi câu cá, bị Thư Đình bác bỏ, quyết định đi dạo trung tâm thương mại cộng thêm xem phim. Hai người bèn đi ra ngoài theo kế hoạch của Thư Đình. Ban đầu Hàn Đối Thác không nhận ra điều gì bất thường, đi một lúc mới phát hiện cả con phố chỉ có hai người họ. Mời bọn họ ra, không có một ai. Đến trung tâm thương mại lạnh lẽo trống trải, phía sau tất cả các quầy hàng đều không có người. Sắc mặt Hàn Đối Thác từng chút một xa sầm xuống. Thư Đình ngược lại lại rất vui vẻ. Sau đó hai người đi căn hộ ra chiều thì vẫn chỉ có hai người, nhưng mà đi chiều mà lại đi sinh hoạt trong ngày rơi đồng lại trên mi từng kỷ niệm ấy giờ đang cũng theo lần vậy. Anh vẫn ở đây còn em thì ở nơi đâu, chiều hoàng hôn xuống đôi ta chẳng còn bên nhau, cười em đôi lời rằng em có còn nhớ đến ai.